Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Bài học tâm huyết. Và trong cái bài kỳ này, tôi sẽ mang đến cho các bạn 3 cái cách sống khôn ngoan mà các bạn thử nhìn xung quanh đi. Thậm chí là các bạn thử làm một cái cuộc khảo sát của riêng mình đi. Các bạn sẽ thấy rất ít người biết những cái triết lý này ha. Và thậm chí cái số lượng người biết đã ít rồi á, nhưng cái số lượng người hiểu được và áp dụng được vào cuộc sống hàng ngày một cách thuần thục, thậm chí còn ít hơn ha. Thành ra đây là những cái lợi thế để chúng ta sống tốt hơn, sống hạnh phúc hơn và thành công hơn trong cuộc sống này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá xem 3 cái cách sống khôn ngoan này là cái gì ha. Vô liền luôn cái điều đầu tiên ha. Rồi, hello các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ tới với cái cách sống khôn ngoan đầu tiên. Đây gần như là một cái nguyên tắc phải gọi là cơ bản nhất, nhưng cũng gọi là quan trọng nhất để chúng ta có thể trở thành một người giao tiếp xuất sắc luôn. Giao tiếp tới mức mà người ta yêu quý mình luôn á, người ta nhớ về mình luôn á. Và nếu mà có một danh sách những người tử tế, những người mà được yêu quý, thì mình sẽ luôn luôn có mặt trong cái danh sách đó. Nếu mà mình kiên trì, luyện tập và thành thục cái nguyên tắc rất cơ bản này. Cái này nếu mà gọi mà theo kiểu mà đao to búa lớn cũng được nha. Nghệ thuật giao tiếp đỉnh cao nó cũng xuất phát từ cái nguyên lý cơ bản này đó các bạn, nói thiệt luôn á. Vậy thì đó là cái gì? Thưa quý vị và các bạn nhớ giùm tôi cái điều này nha. Cái chữ giao tiếp á, cái chữ communication đó các bạn. Các bạn biết là trong tiếng Latin á, cái nghĩa của nó là gì các bạn biết không? Tôi nói ra cái nghĩa nhiều khi các bạn ngỡ ngàng luôn á. Tại vì có thể rất nhiều người trong chúng ta chưa bao giờ biết được cái nghĩa chính xác của chữ giao tiếp. Communication trong tiếng Latin có nghĩa là những điểm chung và chia sẻ. Đó là bản chất, là nguyên lý cơ bản của giao tiếp. Và mọi cái chiêu, mọi cái thủ thuật, mọi cái nghệ thuật, kỹ năng gì đó về giao tiếp, tất cả đều từ cái này mà ra. Một là muốn giao tiếp đúng không? Phải đặt cái tính là những điểm chung lên. Và thứ hai, đó là sự chia sẻ. Bạn mà làm được hai cái điều này thì bạn phải gọi là bá đạo trên từng hạt gạo. Bạn đi tới đâu cũng sẽ có người thích bạn. Và ngược lại, nếu bạn không làm được hai cái này thì cho dù bạn nói hay cách mấy thì người ta cũng ghét bạn à. Và cuộc sống này quá dễ để thấy những người xung quanh mình nói rất hay, nói rất lưu loát nhưng vẫn bị ghét như thường. Tại vì sao? Tại nó thiếu hai cái điều này các bạn. Nó thiếu, một là những điểm chung, hai là sự chia sẻ. Để tôi lấy các bạn một ví dụ rất là gần gũi, các bạn biết liền. Thí dụ bây giờ hai người nói chuyện với nhau, một người là ăn chay và một người là ăn mặn. Thấy là thấy khác rồi đúng không? Giống như nước với lửa vậy. Hai người này mà bu vô và nói chuyện về chuyện ăn uống là các bạn hiểu là cái communication, cái sự giao tiếp ở đây gần như là vứt rồi đó. Tại vì sao? Một là không có điểm chung, và hai, rất có thể hai người này sẽ không có chia sẻ được với nhau về cái câu chuyện này. Sẽ có người bảo là một ông là ăn mặn là sát sinh, ví dụ vậy. Hay là ăn vậy ác, thí dụ vậy. Nhưng ông kia, ông ăn mặn có thể lại nói ông ăn chay là gì? Ăn thiếu chất hay là làm màu ABC. Cái này không phải là tôi nói nha, mà tôi đang thuật lại rất nhiều cái cuộc cãi vã mà chúng ta có thể dễ dàng thấy ở cuộc sống này. Nếu mà hai người hoàn toàn không có điểm gì chung, thậm chí là trái ngược nhau, thì cãi nhau là cái chắc. Mà cãi nhau, ghét nhau, chửi nhau, điều đó có nghĩa là gì? Có nghĩa là một cái sự giao tiếp vứt đi, hư hết, hư cả một cái quá trình giao tiếp. Vậy thì bây giờ á, người ăn chay nói chuyện với người ăn mặn, mình thử coi, mình áp dụng cái nguyên tắc cơ bản nhất của cái nghĩa là giao tiếp trong tiếng Latin. Đó là gì? Một là có những điểm chung, hai là chia sẻ. Điểm chung là gì? Ăn chay và ăn mặn đâu có phải là tất cả mọi thứ trên đời này đâu. Tại sao không kiếm một cái điểm gì đó chung giữa hai người? Ví dụ cả hai người đều thích đá banh. Thế thì tại sao không nói về chuyện đá banh? Lúc đó rất là vui các bạn. Khi mà nói về cái chủ đề mà cả hai người đều thích những điểm chung á, rất là vui. Và chuyện ăn chay ăn mặn nó được giấu đi, nó là của riêng hai người. Các bạn thấy không? Đó là nghệ thuật giao tiếp hoặc là chia sẻ. Nếu mà một trong hai người có được cái khả năng chia sẻ là gì? Ngồi lắng nghe. Ví dụ cái người ăn mặn có thể ngồi và lắng nghe cái người ăn chay, coi coi họ nói cái lý do gì, cái điều gì khiến cho họ quyết định không ăn thịt nữa mà chỉ ăn chay, ví dụ vậy. Có thể là bạn không cần đồng ý, nhưng bạn ngồi, bạn nghe và bạn hiểu được thì ra là như vậy. Dễ hiểu, tôi hiểu rồi tại sao bạn lại làm như vậy. Đó mới là đỉnh cao các bạn. Các bạn nhớ giùm tôi nha. Định nghĩa cơ bản nhất của giao tiếp, một là có những điểm chung, hai là chia sẻ. Bây giờ tôi lấy một cái ví dụ tiếp theo để các bạn hiểu tiếp. Ví dụ bây giờ bạn có một đứa em đi, và đứa em đó về hớt hơ hớt hải nói với bạn: anh ơi, em vừa mới bị người ta lừa 5 triệu. Trời ơi, em buồn quá anh ơi, ví dụ vậy. Đó, rất có thể rất nhiều ông anh trên cuộc sống này sẽ nói kiểu như thế này: ê, mày ăn như mày ngu dữ mày. Già đầu rồi mà còn để người ta lừa, mày ăn như mày ngu vậy. Đó, thí dụ vậy. Thì thực ra cái câu này nó chỉ tổn thương thôi các bạn. Khi bạn chửi ai đó ngu, bạn nghĩ là họ có khôn lên không?
hay là bạn làm cho họ càng ngày càng tự ti? Hãy nghĩ thật kỹ về cái này nha. Và nếu mình xét về cái sự giao tiếp, xét về cái ngữ nghĩa gốc của giao tiếp, một là có những điểm chung, hai là chia sẻ, thì mày ngu quá là 3 chữ không thỏa mãn cả hai cái này. Đừng nói là cái người nói cũng có cái điểm chung đó, cái chữ mà họ vừa chữa nha. Và đặc biệt là chia sẻ thì chả có gì ở đây hết. Các bạn thấy không? Nên cái cuộc giao tiếp này thất bại. Thế thì khi mà tôi đặt ra vấn đề thì tôi sẽ cố gắng cho các bạn một lời giải dựa trên cái nguyên tắc của giao tiếp này. Đương nhiên bản thân các bạn sẽ có những cái biến thể, sẽ có những cái sự chế biến riêng dựa trên hai cái nguyên tắc này, nhưng về cơ bản hãy bám vào nó và các bạn sẽ nói chuyện rất là thu hút, và thậm chí là nói chuyện đi vào lòng người, tôi nói thiệt. Vậy thì bây giờ quay trở lại với ông anh, ông có thể lấy đầu tiên là những điểm chung để mà dựa vào đó và trả lời lại cho đứa em của mình. Thì ông có thể nói thôi, mất thì cũng mất rồi, ai cũng vài lần mắc lỗi, giờ mất đâu có lấy lại được tiền đâu, hồi đó anh cũng bị mất. Thôi, quan trọng là mình rút kinh nghiệm lần sau đừng có để cái chuyện tương tự xảy ra nữa. Bạn mà nói được câu đó thì trời ơi, đứa em nó nhớ bạn suốt đời thiệt luôn á. Và đó mới là cái mà giúp cho tương lai của nó phát triển lên. Chứ bây giờ bạn chửi nó ngu quá thì không có gì đảm bảo đâu. Cái chữ mà mày ngu quá là cái chữ mà không bao giờ có một cái ích lợi gì hết. Cái người nói cái câu đó thì lúc nào cũng tưởng đâu là mình thương mình mới nói như vậy, ABC như vậy, nhưng thực ra đó là cái câu hủy diệt cái niềm tin của người ta, cho người ta biết là người ta ngu. Thì cái đó rất sai các bạn, cái đó rất sai thật sự. Còn nếu trường hợp mà áp dụng cái quy tắc chia sẻ trong cái giao tiếp thì sao? Ngồi nghe. Bởi vì người ta nói là nghe là đỉnh cao của giao tiếp là như vậy, nghe để hiểu, vì hiểu rồi mới chia sẻ. Bạn có thể nói với đứa em: ê đâu, chuyện làm sao kể anh nghe thử. Đó, ngồi nghe. Mỗi câu chuyện mà được lắng nghe một cách kỹ lưỡng, bạn sẽ hiểu được hoàn cảnh của người ta, tại sao người ta lại làm như vậy. Bạn sẽ thương người ta hơn ha. Thì đó là hai cái cơ bản của giao tiếp nha. Nói tới cái khúc này có thể sẽ có nhiều người khó chịu, bảo là ê, thế không lẽ cuộc sống này không nên tranh luận hả? Phải cãi nhau để phát triển chứ. Ok, bạn nói vậy đúng luôn, tôi đồng ý nha, tôi là cái người cũng hay tranh luận lắm. Nhưng kể cả trong tranh luận thì cũng phải có một cái điểm chung hoặc là chia sẻ gì đó ở đây. Ví dụ trong một công ty thì tôi và anh tranh luận, mục đích là cái gì? Mục đích chung là cái gì? Là để cái công ty này phát triển, để cho cái dự án này phát triển. Tôi và anh đều tâm niệm là tất cả những gì chúng ta nói ra, chúng ta chiến đấu với nhau, chúng ta thậm chí là to tiếng với nhau, chỉ vì một mục đích duy nhất là tìm ra những cái gì hay ho nhất cho công ty này. Ok, nếu như vậy thì chơi thoải mái, bạn hiểu không? Chia sẻ một cái tầm nhìn chung, nếu như vậy chơi thoải mái. Còn đằng này rất nhiều cuộc cãi vã là vô nghĩa, bạn chỉ muốn thắng cái người kia thôi, và chỉ thế thôi, thì cái này nó rất vô nghĩa. Và nó là một cái quá trình giao tiếp hoàn toàn sai lầm nha. Vậy thì tóm lại cái quy tắc đầu tiên, muốn giao tiếp đỉnh cao hãy nhớ giao tiếp communication trong tiếng Latin có nghĩa là một là những điểm chung, hai là sự chia sẻ. Bạn giao tiếp thì sao dựa trên hai quy tắc cơ bản này thì luôn luôn bạn đỉnh. Rồi, hello các bạn, chúng ta đã tới với cái sự để ý số 2 để chúng ta có thể sống khôn ngoan hơn. Và đương nhiên cái này cũng ít người làm lắm, ít người hiểu, ít người biết. Tôi nói thiệt, nhìn xung quanh ít ai làm lắm. Và đó là một cái sự đáng tiếc các bạn. Vì cái sự hiệu quả của cái cách số 2 này nó đã được kiểm chứng rất nhiều. Và một trong những cái người mà thực hành nó nổi tiếng nhất trên thế giới này là ông Leonardo da Vinci. Nhắc tới Da Vinci thì quá nổi tiếng rồi, một trong những thiên tài của thế giới. Và các bạn có biết là đứng sau cái sự thiên tài của ổng là một cái kỹ thuật nhỏ này thôi. Vậy mà nó giúp ổng trở nên thông tuệ và sống một cuộc đời phải gọi là rất là dữ dội ha. Vậy thì cái chiêu mà ổng xài là gì các bạn? Ổng có một cái cuốn sổ ghi chép và ổng sống một cuộc đời đó các bạn. Hễ có cái thắc mắc gì, ổng đều ghi lại trong cái sổ giao tiếp đó. Rất đơn giản thôi các bạn. Thí dụ tự nhiên ổng nhìn ở trên trời, ổng thấy con chim nó bay. Ổng nhìn dưới nước, ổng thấy con cá nó bơi. Tự nhiên trong đầu ổng có cái suy nghĩ như vậy các bạn. Ở nước thì nó có cái lực cản, đúng không? Cá bơi dưới nước thì có cái lực cản của nước. Nước nặng hơn không khí mà. Thế thì tại sao nếu cái lực cản theo suy nghĩ như vậy thì cá bơi ở dưới nước nó phải chậm hơn so với chim bay trên trời chứ? Còn đằng này, tại sao cá bơi dưới nước lại nhanh hơn? Đó, ổng thắc mắc các bạn. Thế thì ổng ghi cái thắc mắc đó vô sổ tay. Và đến một lúc nào đó ổng rảnh, ổng đi tìm câu trả lời. Thế thôi các bạn. Và cuộc đời của ông này ổng hiểu biết vượt ra khỏi hội họa, vượt ra khỏi điêu khắc vì cái cuốn sổ tay đó. Thắc mắc tò mò liên tục, thắc mắc tò mò liên tục, và cuộc sống ông tốt hơn. Đương nhiên, chỗ này tôi cũng phải nói rõ để tất cả chúng ta cùng hiểu. Tôi thì không có mê về vật lý, về sinh học nhiều thứ như là ông Da Vinci. Và tôi có một cái phiên bản để tôi gọt giũa lại từ cái phương pháp của ổng. Đó là gì? Khi mà cuộc sống của tôi có những cái vấn đề gì, dù cho nhỏ, dù cho lớn, thì tôi luôn luôn ghi lại những vấn đề đó vào sổ tay. Cứ ghi thôi. Còn khi nào rảnh, khi nào sẵn sàng thì mình sẽ giải quyết. Mình ghi để mình đừng quên.
Trời ơi, các bạn không hình dung ra được đâu, chúng ta mau quên kinh khủng luôn á. Có những thứ mà 1 tiếng đồng hồ trước chúng ta có nghĩ tới, rồi sau đó 1 tiếng đồng hồ sau chúng ta quên và quên luôn, các bạn, không bao giờ nó quay trở lại nó kiếm mình nữa. Nhưng mà những cái đó lại là cái vấn đề, đừng có bỏ qua các bạn. Hãy có một cuốn sổ tay ghi lại hết những cái vấn đề mà các bạn gặp phải, cứ ghi đi. Rất quan trọng. Ví dụ tôi có thể ghi vô cuốn sổ tay của mình là vậy: dạo này chị Bãi hình như khó chịu khi mà ở gần mình. Chị Bãi là đồng nghiệp đó. Mình phát hiện ra cái vấn đề đó các bạn, đừng có phớt lờ, đừng có bỏ qua. Học theo ông Da Vinci đi, có cái sự thắc mắc gì đó ghi vô cuốn sổ, để đó từ từ giải quyết cũng được. Đó, thì tôi thấy gần đây sao mà mình ở gần làm việc chung với chị Bãi mà thấy chị hơi khó chịu ta, ghi lại từ từ tính. Rồi thêm một cái nữa, mình phát hiện ra hình như là mỗi lần mà mình trải qua một cái vụ kẹt xe thì mình cảm thấy rất là khó chịu, rất là bực, thiệt luôn. Và rất có thể vào công ty mình sẽ cãi vã hay là hụt hặc gì đó với đồng nghiệp. Mình để ý nha, lần nào cũng như thế, ghi vô. Gặp một cái vấn đề gì đó ghi vô, còn khi nào rảnh rảnh giải quyết đó. Hoặc là mình suy nghĩ tiếp, mình sẽ thấy mình để ý bản thân mình nha, mình phát hiện ra rằng hình như mỗi lần mà vợ mình mà hỏi anh lãnh lương chưa là mình đều cọc hết, mình đều quạo hết. Mặc dù là mình chả biết quạo để làm gì, nhưng mình phát hiện có một cái khuynh hướng như vậy trong con người mình. Ghi vô các bạn, tất cả những vấn đề, tất cả những phát hiện, tất cả những cái sự nhận ra, ghi vô cuốn sổ của bạn. Đó, cứ ghi đi. Rồi một ngày đẹp trời, ví dụ như lúc mà tỉnh táo, lúc thoải mái, lật lại dòm những thứ mình đã ghi. Ví dụ như cái điều đầu tiên là gì? Chị Bãi dạo này hơi khó chịu khi gần mình. Thì trong một cái lúc tỉnh táo và sẵn sàng nào đó trong tương lai, mình nhìn vô cái này mình suy nghĩ thứ, tại sao bả làm vậy ta? Thôi, bữa nay mình quyết định mình dòm bả thử coi, mình quan sát coi bả có khó chịu với những người xung quanh giống mình hay không. Đó, hay là nhà bả có chuyện gì ta? Hay là bả có vấn đề về sức khỏe hay gì ta? Thắc mắc, âm thầm quan sát. Biết đâu đấy, một khoảng thời gian rất gần nữa bạn sẽ biết câu trả lời. Tôi nói các bạn, cuộc sống này bạn mà để ý một vấn đề, bạn để ý hoài luôn cho tôi, cỡ nào nó cũng có câu trả lời. Tôi nói thiệt, người ta chỉ không có câu trả lời khi người ta không muốn tìm thôi. Hãy luôn nhớ cái chuyện này nha. Thì cái cách của ông Leonardo da Vinci là như vậy đó, viết lại và nhìn vào đó, suy nghĩ về nó, tìm cách giải quyết nó. Dần dần cuộc đời của các bạn sẽ càng lúc càng hiểu biết rộng ra, và những vấn đề xung quanh cuộc sống của các bạn sẽ bớt dần. Cuộc sống của các bạn sẽ càng ngày càng hạnh phúc lên, là như thế đó, đúng không? Qua cái điều thứ hai thử coi, mình cảm thấy bực bội sau khi kẹt xe đó, mình để ý cái điều đó các bạn, mình biết mình có cái khuynh hướng như vậy, thì thế thì mình nghĩ mãi nó sẽ ra cách giải quyết thôi. Đi làm sớm hơn 15 phút đi hết kẹt xe. Và sau khi mà đi làm sớm hơn 15 phút mới phát hiện ra đúng là nó không còn bực nữa, nó không còn quạo nữa. Mình dở quá, đúng ra là mình phải phát hiện ra cái điều này sớm hơn và giải quyết nó sớm hơn, chứ để cãi lộn với đồng nghiệp hoài mà đâu phải do đồng nghiệp, do mình quạo khi kẹt xe, khổ thế. Đúng không các bạn? Rồi cái khuynh hướng là mình rất hay cọc khi vợ hỏi về lương. Mình để ý, mình thấy trời ơi, 10 lần hỏi là 10 lần mình cọc. Sao mình khùng, mình điên quá ta. Mình giống như là một cái người mà bị giật dây, mình giống như cái người mà không có bản lĩnh, lúc nào cũng phản xạ một cách tự động và dễ cáu bẳn vậy. Thế thì mình dạy bản thân mình một cái phản xạ. Sau khi mà nhìn vào cái cuốn sổ này, mình sẽ trả lời là chưa có em ơi, ngày 25 anh mới lãnh lương, ví dụ vậy. Mình thật điềm tĩnh để nói câu đó. Tập riết luôn, mình quen và mình sẽ không còn bực bội cáu bẳn với cái tình huống này nữa. Mình biết nhìn vào nó, mình có sự chuẩn bị với nó thì mình sẽ ngon lành thôi nha. Đây là cái cách sống rất khôn ngoan đó. Mọi vấn đề của cuộc sống của các bạn biết hết, bạn cứ ghi lại, và chưa có việc gì phải gấp gáp để giải quyết, cứ ghi lại đi. Để ý ghi lại. Một lúc nào đó rảnh rỗi, một lúc nào đó thoải mái lấy ra coi và suy nghĩ về nó, giải quyết từng cái. Trời ơi, cuộc đời của các bạn càng lúc càng ít lại những vấn đề. Bạn không muốn sống một cuộc đời vui vẻ và khôn ngoan như vậy đúng không? Ráng làm cái này nha. Rồi, mến chào các bạn. Đây là cái điều khôn ngoan cuối cùng mà có thể là gần 100% mọi người trong chúng ta đều trải nghiệm đó. Và có thể là một cái số lượng siêu ít vượt qua được cái chuyện này. Đó là cái gì? Bây giờ tôi hỏi các bạn thử nè. Tôi đố các bạn, nếu mà được sử dụng một từ và cái từ này có thể gây ra được stress, gây ra được căng thẳng, gây ra được những cái lo âu trong cuộc sống của chúng ta. Một từ duy nhất thôi, và cái từ này có gây ra stress trong đời thực. Vậy thì cái từ này là gì? Bạn thử trả lời coi. Bây giờ tôi trả lời thử một từ này coi ha. Coi đúng không? Đó là cái từ gấp đó các bạn. Từ gấp gáp đó, khẩn cấp hay là những cái thứ liên quan đó. Đó là một trong những từ gây stress nặng nhất trên thế giới này. Các bạn để ý mà xem, cái gì mà gấp, cái gì mà đòi hỏi phải phản xạ ngay lập tức, ngay tức thì, và thậm chí là nó làm cho mình không có sự chuẩn bị để trả lời lại. Rất căng thẳng, thiệt rất căng thẳng các bạn. Và cái này khoa học cũng đã chứng minh rồi.
Nhiều khi tôi thấy có những người mà đang làm việc mà đụng một cái chuyện gì đó gấp thì họ bấn loạn liền các bạn. Vì không có sự chuẩn bị mà đã gọi là gấp mà. Cần thời gian lẹ, cần một cái gì đó hối thúc gấp gáp và phải dồn tâm sức vô cái việc đó, trong khi trước đó chưa nghĩ tới nó thì không stress mới lạ các bạn. Thì thôi, cái mà tôi muốn nói đây là vậy nè. Nếu mà cái việc mà nó thực sự đáng gấp, nó thực sự gấp thiệt, nó thực sự mà cần mình phải giải quyết khẩn cấp thì rất nên dành cho nó thời gian, tâm sức, năng lượng. Nhưng mà tôi để ý có một cái điều như thế này trong cuộc sống này nè các bạn. Có rất nhiều cái sự gấp gáp mà nó nhảm nhí lắm các bạn. Có nghĩa nó gấp gáp thật nhưng mà nó không quan trọng. Thế mà nó vẫn làm cho người ta căng thẳng được. Và nó gây ảnh hưởng vô cùng nhiều tới những cái mặt khác trong cuộc sống này. Và tôi sẽ lấy liền một cái ví dụ. Các bạn hiểu liền à? Tin nhắn đó, đúng không? Tin nhắn đó, rất nhiều người đang làm. Tin nhắn tăng lên cái bỏ hết luôn qua và trả lời cái tin nhắn đó, trả lời cái email đó. Vậy thì chuyện gì xảy ra nếu mà cái nội dung của cái tin nhắn hay là nội dung của cái email chứa một cái điều gì đó mình không thích, chứa một cái điều gì đó mà mình bực bội, khiêu khích hay là chăm chọc hay là một cái gì đó trái ý mình thì sao ta? Bạn mất tâm trạng liền luôn, bạn stress liền luôn và nó mà phá hỏng hết cả một buổi sáng, cả một buổi chiều, thậm chí cả một ngày của các bạn. Từ cái việc mà bạn phản ứng một cái gấp gáp với những cái điều không cần thiết, đó là cái tin nhắn mà ra đó. Đã có ai trong các bạn trải nghiệm một cái cảm giác là vì một tin nhắn mà mình mất tâm trạng cả một ngày chưa? Không thể nào mà cái này là ít được đúng không? Thậm chí là nhiều đó. Đúng không? Vậy thì mình phải xây cho mình một cái phản xạ các bạn. Đừng có phản ứng lại một cái gấp gáp cho những thứ gấp gáp mà không quan trọng. Nếu việc đó không quan trọng, đừng phản ứng lại nó ngay lập tức. Hãy dạy bản thân mình biết chậm. Hãy dạy bản thân mình một cái cách biết kiềm chế. Bạn tự hỏi bản thân mình đi. Nếu tôi trả lời cái tin nhắn này trễ khoảng 15 phút có sao không? Đại đa số trường hợp không sao cả. Thế thì tại sao phải gửi ngay lập tức khi người ta vừa nhắn? Tại sao phải trả lời lại như vậy các bạn? Đúng không? Những cái comment cũng như vậy. Comment để đó nửa ngày, các bạn trả lời cũng được. Có sao đâu. Tại sao bạn phải lúc nào đặt mình ở cái trạng thái hối hả gấp gáp vì những chuyện không quan trọng? Người ta mới nhắn có nửa giây rồi bạn trả lời lại liền. Bạn xin, thế thì bạn phải trả lời lại liền. Khổ vậy. Cái đó nó gây căng thẳng đó các bạn ơi. Do chúng ta sống quá vội, chúng ta không sâu chuỗi lại thôi. Chứ mà các bạn sâu chuỗi lại đi. Đời của các bạn một ngày á mà cứ phải phản ứng lại với những thứ gấp gáp như vậy liên tục. Bạn để ý mà xem cuối ngày rất dễ quạo. Tôi nói thiệt rất dễ quạo. Năng lượng của các bạn rất có vấn đề. Bạn để ý lại cuộc sống của bạn coi đúng không? Vậy thì dừng hết đi các bạn. Dừng hết lại cái sự gấp gáp không quan trọng. Bạn tắt luôn cái thông báo điện thoại của các bạn đi cũng được. Rất nhiều những tin nhắn là không quan trọng, chỉ là trò chuyện phím thôi. Rất nhiều những cuộc gọi nó cũng không quan trọng trừ khi bạn làm cái lĩnh vực dịch vụ khách hàng. Nhưng mà bạn đừng bảo tôi là 100% dân số đều làm dịch vụ khách hàng nha. Thậm chí là trong mua hàng online đó các bạn, rất nhiều shop mà tôi nhắn tin cho họ 1 tiếng, 2 tiếng đồng hồ sau họ mới trả lời. Và tôi cảm thấy bình thường với điều này. Tôi chả có gì phải trách họ cả. Và tôi cảm thấy tôi ngưỡng mộ họ. Ok, họ control cái việc trả lời khách hàng rất tốt. Họ dành ra khoảng 90 phút trả lời một lần, 60 phút trả lời một lần, chả sao cả. Mình phải có cái trách nhiệm với tinh thần của mình chứ các bạn. Lúc nào cái đầu của mình cũng bị kích động, lúc nào mình cũng đặt mình vào cái trạng thái gấp gáp phải phản ứng lại ngay lập tức với một cái tác nhân nào đó bên ngoài thì đầu óc mình nó hỗn loạn lắm. Nên là phải huấn luyện cho chính mình nha. Đời của các bạn một ngày mà giảm tối đa những cái sự phản ứng lại với những sự gấp gáp thì nó sẽ rất bình an. Và ngược lại, cuộc sống của các bạn mà vây quanh bởi rất nhiều những sự phản ứng ngay lập tức gấp gáp kiểu như thế thì bạn thấy bạn rất nóng tính. Bạn sẽ cảm thấy bạn rất dễ mất kiểm soát. Tại vì bạn phản ứng lại ngay lập tức mà. Bạn quen rồi. Cái gì bạn cũng phản ứng lại ngay lập tức bằng cái bản năng của bạn hết á. Thì có rất nhiều cái sự nóng giận cũng như vậy. Phản ứng. Không có cái thời gian chậm lại để suy nghĩ. Nó kéo cả cuộc đời của mình đi xuống. Nên cái ý số 3 này bạn hiểu rộng cũng được mà hiểu hẹp cũng được. Nhưng hiểu theo hướng nào thì cũng hãy làm ơn để ý cái ý chính giùm tôi nha. Ý chính là gì? Hãy dạy bản thân mình cái cách kiềm chế và chậm lại với hầu hết những thứ gấp gáp nhưng không quan trọng. Thấy một tin nhắn, hãy cố gắng kìm bản thân mình lại. Để đó 5 phút, 10 phút rồi hãy trả lời. Đừng trả lời liền. Gặp một email cũng như vậy. Để đó 5 phút, 10 phút. Tập từ từ đi các bạn. Rồi các bạn sẽ làm được. Cái gì mà mình rèn luyện thì mình sẽ làm được hết. Khỏi lo nha. Hoặc thậm chí chơi cao cấp hơn là tắt chuông, thậm chí tắt mạng luôn. Với cái điện thoại của mình bỏ vô cặp. Canh giờ 1 tiếng hay là 1 tiếng rưỡi check một lần. Vô tư các bạn, thế giới này không có gì thay đổi đâu. Nhưng cái sự bình an của các bạn tăng lên một cách khủng khiếp. Đó là cái thông điệp của tôi ở cái phần số 3. Các bạn thấy rất đơn giản nhưng không dễ làm đâu. Nhưng mà cũng đừng có lo. Biết rèn luyện, biết cố gắng, biết để ý thì cỡ nào cũng làm hết. Hãy bảo vệ sự bình an của các bạn nha. Rồi, hello các bạn. Như vậy là chúng ta đã vừa nghe qua xong 3 cái điều mà rất đơn giản thôi. Nhưng nó tạo cho cuộc sống của mình, nó tăng cái chất lượng lên khủng khiếp các bạn. Còn để ý mà xem, cách số 1 là gì?
Giao tiếp, mình nhớ nằm lòng cái đó thôi á, thì mình sẽ giao tiếp cực kỳ xuất sắc, đúng không? Chắc chắn là như vậy các bạn, thiệt luôn á. Đây không phải là lý thuyết nữa, cái này rõ ràng một cái thực tế. Và tôi tin rằng ai mà nghe chăm chú cái bài này á, chắc chắn sẽ biết được cái kết quả tốt, đúng không? Cái phần thứ hai là gì? Cái phần thứ hai là ghi lại những vấn đề của mình, để đó và giải quyết từ từ. Giống như là mình đang thanh lọc cuộc đời của mình vậy đó. Càng lúc nó càng sạch hơn, càng lúc nó càng lành mạnh hơn, càng lúc nó càng vững vàng hơn. Tốt chứ sao không tốt các bạn. Quan trọng là có chịu làm hay không thôi, chứ cái này chắc chắn tốt. Rồi cái thứ ba, giảm tối đa những cái sự gấp gáp trong cuộc sống của mình, để đầu óc của mình được thảnh thơi, để mình không có phản ứng lại như là một cái máy với bất cứ một cái chuyện gì trên cuộc sống này. Mình luôn biết chậm, biết điềm tĩnh, biết vững vàng, thì cái đó nó đỉnh quá chứ, đúng không? Đó, cái phần cuối này coi như tôi đã ôn lại với các bạn 3 cái điều mà tôi đã chia sẻ với các bạn trong ngày hôm nay. Và cuối cùng hết, mong tất cả các bạn sẽ vui vẻ, sẽ hạnh phúc, sẽ tốt hơn với bài giảng này. Bây giờ thì chúng ta sẽ tạm chia tay nhau, và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tuần sau các bạn nha. Bye bye.